Xin hãy chú ý, bạn sắp thấy một con gấu nâu nặng 300 kg. Đoạn video ghi lại quá trình truy đuổi của gấu nâu với mẹ con nai sừng tấm trên một con đường nhỏ hẻo lánh trong hoang dã. Một nai sừng tấm mẹ đang dẫn hai đứa con của mình ra ngoài tìm kiếm thức ăn. Tuy nhiên, một con gấu nâu lại đang ở phía sau họ, lén lút bám đuôi. Nhìn có vẻ như con gấu nâu này chắc chắn không có ý tốt. Nai sừng tấm mẹ đột nhiên cảm thấy có điều gì đó không ổn, ngay lập tức nhìn về phía sau mình. Ngay sau đó đã chạy về phía con gấu nâu. Thấy vậy, gấu nâu liền chạy biến đi, nhìn mẹ nai sừng tấm rời đi. Vì vậy, hai nai sừng tấm con cũng nhanh chóng quay trở lại bên cạnh mẹ. Tuy nhiên, tất cả chỉ mới bắt đầu. Nhìn con gấu nâu ở phía sau này, rõ ràng không có ý định muốn rời đi, mà giống như một kẻ bám đuôi vậy, tiếp tục lén lút bám đuôi đằng sau ba mẹ con nai sừng tấm. Có vẻ như hôm nay, con nai sừng tấm mẹ đã gặp phải rắc rối lớn, bởi vì gấu nâu đang nhắm vào chúng chính là hai nai sừng tấm con bên cạnh nai sừng tấm mẹ. Hơn nữa, ở vùng hoang vu hẻo lánh này, gặp phải dã thú lớn như gấu nâu thì đã là đủ đen đủi rồi. Hơn nữa, hai nai sừng tấm con bây giờ vẫn chưa có khả năng tự bảo vệ nào, chỉ có thể dựa vào nai sừng tấm mẹ để bảo vệ chúng, để có thể khiến gấu nâu tránh xa hai nai sừng tấm con. Vì vậy, nai sừng tấm mẹ buộc phải một lần nữa tấn công về phía gấu nâu. Thực ra cách làm như nai sừng tấm mẹ như vậy chỉ có thể nói là tạm thời. Dù sao gấu nâu cũng là một dã thú mà, làm sao mà có thể bị nai sừng tấm mẹ dọa chạy được chứ? Hành động này khiến chúng sợ hãi và bỏ chạy. Nhưng để bảo vệ hai con của mình không bị gấu nâu làm hại, nai sừng tấm mẹ thật sự rất dũng cảm. Mặc dù nai sừng tấm chỉ là một loài động vật ăn cỏ và sức chiến đấu thì không thể so với một con gấu nâu, tuy nhiên, bốn cái chân dài của nai sừng tấm mẹ, chúng chính là một vũ khí phản công. Có thể chính vì lý do này nên mới khiến con gấu nâu này chưa dám động tay vào hai nai sừng tấm con. Nhưng trong thế giới tự nhiên của quy luật cá lớn nuốt cá bé, luôn luôn có quy tắc một mất một còn, hoặc là tôi chết. Dã thú vì muốn có thức ăn, sẵn sàng đánh đổi mọi thứ để tấn công con mồi, ngay cả khi phải trả giá bằng chính mạng sống của mình, cũng không hề do dự. Vì vậy, chỉ cần gấu nâu không rời đi, mối nguy bị truy sát này sẽ không biến mất. Bởi vì nai sừng tấm mẹ này hiểu rõ, nếu mình đối đầu với gấu nâu thì chắc chắn sẽ là một cuộc chiến không cân sức. Mình chắc chắn không phải đối thủ của con dã thú này. Vì vậy, để thoát khỏi mối nguy này, nai sừng tấm mẹ này đã phải dẫn dắt hai nai sừng tấm con để tăng tốc bước đi. Chỉ cần làm như vậy, có thể vẫn còn một chút hy vọng. Nhưng đúng lúc này, gấu nâu vẫn cố đuổi theo đến tận cùng, quyết không tha cho con mồi. Nai sừng tấm mẹ thấy vậy, thực sự không hề lùi bước, mà còn tiến lên quyết đoán lao về phía gấu nâu. Có thể tưởng tượng được, nai sừng tấm mẹ này để có thể bảo vệ hai đứa con, thực sự đã thể hiện sự dũng cảm như vỡ bình chịu chết. Không chỉ vậy, đối mặt với sự truy sát của gấu nâu như thế, nai sừng tấm mẹ mỗi lần đều có thể đuổi được gấu nâu thành công. Thật sự tình mẫu tử là điều vĩ đại. Vậy trong quá trình tiếp theo, nai sừng tấm mẹ này có thể thành công thoát khỏi sự truy đuổi liên tục của gấu nâu sao? Các bạn ơi, hãy tiếp tục xem nhé. Chúng ta cùng chờ đợi điều thú vị tiếp theo. Nai sừng tấm mẹ đã dắt hai con băng qua con đường. Hai con nai con vẫn bám sát theo mẹ để trốn chạy kẻ săn mồi. Một trải nghiệm đầu đời khiến nai con không khỏi lo sợ, nhưng đây sẽ là kinh nghiệm để chúng có thể trốn thoát nhiều lần tiếp theo. Nai sừng tấm mẹ dẫn hai con đi sâu vào khu rừng bên kia đường. Chúng đang cố gắng đi thật nhanh để có thể tạo khoảng cách với gấu nâu. Ba mẹ con nai sừng tấm đã đi đến một con suối nhỏ. Chúng quyết định dừng lại để nghỉ ngơi sau khi đã cảm thấy an toàn. Trong lúc này, gấu nâu thì như thế nào? Bạn có đoán được gấu nâu đang làm gì không? Chỉ thấy lúc này gấu nâu vẫn đang tìm kiếm theo mùi cơ thể của nai sừng tấm mẹ, tìm kiếm suốt dọc đường. Có vẻ như con gấu nâu này thực sự quyết tâm là không đạt mục đích sẽ không bỏ cuộc. Nhưng bất kể con gấu nâu này tìm kiếm như thế nào, cũng không hề thấy dấu vết của mẹ con nai sừng tấm. Cuối cùng con gấu nâu này cũng đành phải bỏ cuộc việc truy đuổi mẹ con nai sừng tấm nữa.